Vì sao quan điểm thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh về hôn nhân lại khiến Phùng Thiệu Phong hỏi cô đến 3 lần, em có yêu anh không? Quan điểm duy lý về hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh ưu tiên giải quyết vấn đề và kiềm chế biểu lộ cảm xúc, Phong Thiếu Phong lại khao khát sự tương tác ấm áp và tình bạn lý tưởng. Khi giao tiếp trực tiếp đáp ứng nhu cầu cảm xúc, sự xung đột giữa những nền tảng khác nhau của họ cho thấy rằng các giá trị chung quan trọng hơn tình yêu lãng mạn trong hôn nhân. Ly hôn không phải là thất bại, mà là một lựa chọn hợp lý được đưa ra sau khi nhận ra nhu cầu của cả hai. Vì sao quan điểm thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh về hôn nhân lại khiến Phùng Thiệu Phong hỏi cô đến 3 lần, em có yêu anh không? Trong một cuộc phỏng vấn, Phùng Thiệu Phong nhớ lại một khoảnh khắc trong cuộc sống của họ. Khi anh ấy cảm thấy buồn, Triệu Lệ Dĩnh sẽ không lập tức chạy đến an ủi anh. Thay vào đó, cô ấy sẽ đợi cho đến khi anh ấy bình tĩnh lại rồi nhẹ nhàng nói, đi xem các con đi. Đối với người ngoài, câu trả lời này có vẻ bình tĩnh, thậm chí có phần xa cách. Nhưng 5 từ đơn giản này lại giống như một tấm gương phản chiếu sự khác biệt cơ bản trong cách thể hiện cảm xúc của họ. Hôn nhân hiếm khi chỉ có tình yêu là đủ, nó còn đòi hỏi sự tương thích về nhu cầu và giá trị giữa hai người. Đằng sau sự lý trí của Triệu Lệ Dĩnh là một logic sinh tồn được hình thành từ quá trình trưởng thành độc đáo của cô. Sinh ra trong một gia đình nông thôn, với tổ tiên là nông dân, cô chưa bao giờ che giấu nguồn gốc của mình. Cô theo học trường dạy nghề để trở thành tiếp viên hàng không, nhưng sau khi tốt nghiệp do khó khăn tài chính gia đình, cô đã từ bỏ ước mơ và làm nhiều công việc như bán hàng, bồi bàn, thậm chí phát tờ rơi. Năm 19 tuổi, cô chiến thắng một cuộc thi tài năng trong nhóm của Phong Tiểu Cương, đánh dấu sự gia nhập ngành giải trí, nhưng cô đã dành 7 năm đóng các vai phụ. Trong bài phát biểu của mình, cô thẳng thắn nói, tôi đến từ vùng nông thôn, tổ tiên tôi đều là nông dân. Quá trình trưởng thành này đã định hình cách suy nghĩ thực dụng và hướng đến mục tiêu của cô. Từ huyền thoại Lỗ Chân đến hành trình của Hoa, sự nổi tiếng của Triệu Lệ Dĩnh được xây dựng trên nền tảng vững chắc và mạnh mẽ. Cô làm việc 300 ngày một năm, không bao giờ dùng diễn viên đóng thế cho các cảnh hành động nguy hiểm. Thái độ của cô đối với các mối quan hệ rất thẳng thắn và rõ ràng. Cô không thích kéo dài mọi chuyện. Khi một người dẫn chương trình hỏi cô sẽ làm gì nếu bạn trai phản bội, cô đã trả lời không chút do dự, chia tay ngay lập tức. Sự quyết đoán này không phải là để kiểm soát mà xuất phát từ niềm tin và nguyên tắc bất biến của cô. Đối với cô, lý trí là sự quản lý cảm xúc dưới sự tự kỷ luật cao, tự bảo vệ và là chiến lược sinh tồn ưu tiên hiệu quả. Nhu cầu tình cảm của Phùng Thiệu Phong bắt nguồn từ một hoàn cảnh khác. Anh xuất thân từ một gia đình giàu có, cha mẹ anh là những người đứng đầu ngành công nghiệp dệt may và công việc kinh doanh của gia đình trải rộng khắp các thành phố hạng nhất và hạng 2. Từ nhỏ, anh đã được tiếp xúc với kịch nghệ, vĩ cầm và khiêu vũ, và nền tảng nghệ thuật này đã giúp anh trở nên khéo léo hơn trong việc thể hiện cảm xúc. Là con một, anh quen với môi trường được bảo bọc, điều này đã hình thành nên một tính cách hiền lành và thụ động. Trong các cuộc phỏng vấn công khai, anh đã nhiều lần bày tỏ nỗi nhớ nhung sự ấm áp của gia đình và sự yêu thích những cảnh gia đình quây quần bên bàn ăn. Cách nuôi dạy này đã gieo vào Phùng Thiệu Phong một kỳ vọng lý tưởng hóa về các mối quan hệ thân mật. Anh ta cần sự tương tác cảm xúc thường xuyên và khao khát sự an ủi và thấu hiểu. Trong hôn nhân, anh ta tìm kiếm cảm giác thuộc về và ấm áp. Tuy nhiên, những nhu cầu cảm xúc được nuôi dưỡng trong môi trường đặc quyền của anh ta chắc chắn sẽ xung đột với thực tế. Anh ta đã hỏi Triệu Lệ Dĩnh 3 lần, em có thực sự yêu anh không, hay em chỉ cưới anh vì hôn nhân? Câu hỏi này cho thấy sự bất an của anh ta trong mối quan hệ. Khi sự thẳng thắn gặp gỡ sự ấm áp, một mâu thuẫn cơ bản nảy sinh giữa hai phong cách giao tiếp này. Triệu Lệ Dĩnh thích giao tiếp giải quyết vấn đề, tin rằng sự độc lập là một hình thức tôn trọng. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại mong muốn giao tiếp an ủi về mặt cảm xúc, tin rằng sự đồng hành mới là sự ấm áp thực sự. Giới săn ảnh đã chụp được hình ảnh cặp đôi hiếm hoi cùng nhau dùng bữa, nhưng sau đó lại rời đi riêng lẻ bằng taxi. Hành vi của họ giống bạn bè cuối tuần hơn là vợ chồng. Sự không phù hợp này đặc biệt rõ ràng trong các vấn đề nuôi dạy con cái. Có lời đồn rằng, có lần Phùng Thiệu Phong về nhà say xỉn vào sáng sớm, phàn nàn rằng ngôi nhà này không còn cảm giác như một ngôi nhà nữa, dẫn đến một cuộc tranh cãi gay gắt và sau đó là sự chia ly. Sự khác biệt cơ bản về nhu cầu hôn nhân của họ dần trở nên rõ ràng. Triệu Lệ Dĩnh ưu tiên sự tự hoàn thiện bản thân, vội vã trở lại làm việc sau khi sinh con. Phùng Thiệu Phong lại coi trọng cảm giác thuộc về gia đình hơn. Việc thường xuyên xa cách được đề cập trong đơn ly hôn phản ánh những khác biệt không thể dung hòa về giá trị của họ. Phùng Thiệu Phong từng thừa nhận rằng Triệu Lệ Dĩnh quá chú trọng sự nghiệp, và vì cả hai đều là diễn viên, họ thường ít có thời gian ở bên nhau. Ngay cả sau khi con trai chào đời, chỉ gặp nhau một lần trong thời gian dài, dẫn đến mối quan hệ dần phai nhạt. Mối quan hệ căng thẳng với mẹ anh cũng là một yếu tố góp phần. Người ta nói rằng mẹ của Phong không hài lòng với xuất thân khiêm tốn của Triệu Lệ Dĩnh. Từ góc độ tâm lý học, sự bền vững của hôn nhân phụ thuộc vào mức độ đáp ứng nhu cầu của cả hai vợ chồng. Sự khác biệt về tính cách không phải là điều xấu xa, nhưng sự mất cân bằng lâu dài giữa cung và cầu có thể dẫn đến rạn nứt.
Trường hợp của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là điển hình phản ánh sự xung đột giữa ý chí cá nhân và kỳ vọng vai trò truyền thống trong hôn nhân hiện đại. Sau khi ly hôn, cả hai đều giữ được phẩm giá và không đổ lỗi cho nhau. Phùng Thiệu Phong nói, việc chúng ta không chịu thỏa hiệp là sự tôn trọng tốt nhất mà chúng ta có thể dành cho nhau, một tuyên bố cho thấy logic cốt lõi đằng sau cuộc ly hôn. 5 năm sau khi ly hôn, sự khác biệt giữa Triệu Lệ Dĩnh 38 tuổi và Phùng Thiệu Phong 47 tuổi rất rõ rệt. Cuộc hôn nhân tan vỡ của họ đầy dẫy những thử thách, sự chênh lệch về địa vị xã hội, xung đột tính cách và một bà mẹ chồng độc đoán. 5 năm sau, Triệu Lệ Dĩnh tập trung hoàn toàn vào sự nghiệp, trở thành một nữ diễn viên chính, trong khi Phùng Thiệu Phong giảm bớt công việc diễn xuất để dành thời gian cho con cái. Cả hai đều tỏa sáng trên con đường riêng của mình, tình yêu sâu sắc dành cho con cái vẫn không hề thay đổi. Một người xuất thân từ nông thôn với khởi đầu khiêm tốn, người kia sinh ra trong một gia đình giàu có, kết hôn vì tình yêu. Tuy nhiên, cuối cùng, dường như họ không thể thoát khỏi sự chênh lệch về địa vị xã hội. Sau khi ly hôn, mỗi người bước đi trên những con đường khác nhau. Cô trở thành một nữ diễn viên chính nổi tiếng, trong khi ông Phong tập trung hơn vào việc bầu bạn và chăm sóc gia đình. 5 năm sau, nhìn vào Triệu Lệ Dĩnh 38 tuổi và Phùng Thiệu Phong 47 tuổi, tình hình hiện tại của họ đã quá rõ ràng. Lý do ly hôn nói về Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, cuộc hôn nhân và ly hôn của họ dường như diễn ra trong nháy mắt. Họ chỉ có một đứa con trong 3 năm, minh chứng cho tình yêu đã mất của họ. Người ta nói rằng lý do ly hôn của họ là do lịch trình làm việc bận rộn khiến họ khó có thời gian gặp nhau, dẫn đến quyết định chấm dứt mối quan hệ đột ngột và cả hai cùng chia sẻ quyền nuôi con. Tuy nhiên, nếu xem xét kỹ hơn, có thể tìm thấy những lý do khác, chẳng hạn như tính cách của họ không hoàn toàn hợp nhau. Ông Phong là kiểu người khá nghe lời mẹ, chính ông đã từng đề cập trên một chương trình rằng mẹ ông đã bảo ông không nên hẹn hò quá sớm. Về vấn đề này, một số người nói rằng mẹ ông rất kiểm soát, trong khi những người khác gọi ông là con cưng của mẹ. Chúng ta sẽ không bàn đến những bình luận ác ý, điều này cho thấy mẹ anh ấy khá quyết đoán, trong khi anh ấy hiếm khi thể hiện quan điểm riêng của mình. Qua những lời kể của anh ấy trên các chương trình truyền hình, rõ ràng là mẹ anh ấy khá không hài lòng với việc anh ấy đóng vai những nhân vật đào hoa, chẳng hạn như khi anh ấy đi hẹn hò giấu mặt với bố mẹ mình. Tôi đã bảo anh ấy ngừng đóng những vai kiểu đó, thành thật mà nói, nếu anh ấy có một người mẹ mạnh mẽ thì mọi chuyện sẽ dễ quản lý hơn, nhưng sau khi kết hôn, việc gặp gỡ con dâu sẽ là một thử thách thực sự. Sau khi cưới cô Triệu, rõ ràng là anh ấy thực sự quan tâm đến cô ấy. Những mô tả của anh ấy về việc cô ấy sinh con cho thấy sự lo lắng và bất an của anh ấy. Trong những tương tác hàng ngày của họ, bạn có thể cảm nhận được tình cảm ngọt ngào giữa hai người. Anh ấy thậm chí còn nói với người khác rằng cô ấy là vợ mình, tình yêu ấy tràn đầy. Suốt mối quan hệ này, anh ấy luôn giữ thái độ dịu dàng. Khi anh ấy vô tình tiết lộ biệt danh của con trai họ trên một chương trình, anh ấy đã phải gọi điện cho cô Triệu trước khi dám tiết lộ. Mặt khác, cô Triệu là một người phụ nữ điển hình có ý chí mạnh mẽ, xuất thân từ vùng quê. Cô ấy không có mối quan hệ nào và không thể dựa dẫm vào ai ngoài chính mình. Tuy nhiên, khi quá cứng đầu, cô ấy lại ít quan tâm đến cảm xúc của người bạn đời. Chính bà Triệu cũng đã đề cập đến điều này trên chương trình Biết Điều Gì Đó, và thực sự có khả năng làm được điều đó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Đây chính là kiểu tình huống dễ nảy sinh vấn đề trong hôn nhân, và việc có một người mẹ độc đoán chỉ làm trầm trọng thêm vấn đề. Theo một bản tin trên một chương trình nào đó, mẹ anh khá bất mãn với bà Triệu với một số vấn đề, tóm tắt đại khái là xuất thân, đứa con thứ hai và sự nghiệp của cô. Gia đình anh có vẻ giàu có và có thế lực, và sau khi họ ly thân, cái gọi là tình yêu trời định dường như đã trở thành sự thật. Tuy nhiên, cuối cùng, anh lại bị kẹt ở giữa, điều này khá khó khăn. Bà Triệu cũng là một người rất cạnh tranh và không có ý định từ bỏ sự nghiệp của mình. Vì vậy, gia đình và công việc inevitably trở nên mất cân bằng. Một cuộc chia tay là điều không thể tránh khỏi, chuyện gì đến sẽ đến, và chia ly là điều không thể tránh khỏi. Anh ấy phải đóng phim, còn cô Triệu phải làm việc. Cả hai đều hoạt động trong ngành giải trí nên họ không có thời gian gặp nhau. Điều này đương nhiên dẫn đến sự phai nhạt trong mối quan hệ của họ. Thêm vào đó là một bà mẹ chồng độc đoán, mọi chuyện càng trở nên phức tạp hơn. Người bị ảnh hưởng nhiều nhất có lẽ là con trai của họ. 5 năm đã trôi qua, và sự khác biệt giữa họ bây giờ rất rõ rệt. Sự khác biệt là hiển nhiên, sau khi ly hôn, anh ấy đóng phim ít hơn hẳn. Mặc dù người ta nói anh ấy có nhiều dự án, nhưng thực sự thì tùy thuộc vào việc bạn so sánh anh ấy với ai. So với cô Triệu, anh ấy dường như không còn bận rộn như trước nữa. Khi lịch trình của cô ấy dày đặc, điều đó thậm chí khiến tôi cảm thấy hơi choáng ngợp. Chỉ riêng những hoạt động được liệt kê thôi cũng gần như lấp đầy cả năm, chưa kể đến những lịch trình không được liệt kê. Nếu thực sự nói về điều này, thì thuật ngữ nữ chính là hoàn hảo. Sau khi dồn hết năng lượng vào sự nghiệp, khí chất của cô ấy đã thay đổi. Cô ấy toát lên một sự tự tin đặc biệt. Cô ấy nói rằng cô ấy muốn tìm ra giá trị của riêng mình, vượt qua giới hạn và tạo ra điều gì đó khác biệt. Nghe vậy,
dường như ông Phân không phải là người phù hợp với cô ấy, nhưng không có khái niệm phù hợp hay hợp nhau, đó chỉ là sự khác biệt về quan điểm. Những nỗ lực của cô ấy đã khiến cả cô ấy và ông Phân đều tụt hậu. Điểm chung duy nhất của họ là dù bận rộn hay mệt mỏi đến đâu, họ luôn dành thời gian cho con cái là sợi dây gắn kết. Ông Phân từng nói rằng hạnh phúc thực sự nằm ở hạnh phúc của con cái, và ông sống theo nguyên tắc này, giảm tần suất quay phim để dành nhiều thời gian hơn cho con cái. Có lẽ cảm thấy có phần áy náy về cuộc hôn nhân của mình, ông dành thời gian quý báu nhất cho con cái, tỉ mỉ đón chúng từ trường và đáp ứng mọi nhu cầu của chúng. Khi công việc bận rộn, ông giao việc cho vợ. Ngay cả blogger đưa tin cũng nói rằng mối liên kết duy nhất của họ là con cái. Khi con phải vào bệnh viện, họ phối hợp rất ăn ý, một người sẽ đưa đứa trẻ đi điều trị, và khi khỏi bệnh, bà Chao sẽ đến đón. Họ dường như có mối quan hệ rất tốt. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là họ có thể quay lại như trước đây. Bà Chao cũng rất lo lắng cho con mình, có thể nói bà ấy dồn hết tình cảm vào con, ngay cả những việc đơn giản như đón con từ trường về cũng khiến bà ấy vô cùng hạnh phúc. Kỳ vọng của bà ấy dành cho con rất ít, bà ấy chỉ mong con lớn lên khỏe mạnh và hạnh phúc và có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Có lẽ đó là lý do tại sao bà ấy lại tự khắt khe với bản thân đến vậy. Bà ấy thậm chí còn cho mọi người xem bản đồ quy hoạch mà con trai bà vẽ trong vài ngày qua. Nó không có gì đặc biệt, chỉ là một bức vẽ của trẻ con, nhưng có lẽ bà ấy khá tự hào về nó. Tuy nhiên, bà ấy đã xóa nó ngay sau khi đăng tải. Video đã biến mất, và khi tôi kiểm tra phần bình luận, tôi đã rất ngạc nhiên khi thấy một số người đang làm gì tìm kiếm địa điểm dựa trên bức vẽ. Thật không thể tin được, nhưng phản ứng của cô ấy cho thấy cô ấy rất coi trọng sự riêng tư của con mình. Trước đó cô ấy đã đưa ra một tuyên bố yêu cầu không ai quay phim con mình. Ý định của cô ấy thực sự đáng ngưỡng mộ, và ông Phân có lẽ cũng cảm thấy như vậy. Thật là một sự khác biệt, cả hai đều thực sự yêu thương con cái của mình. Chứng kiến cô ấy vẫn là một người phụ nữ mạnh mẽ trong sự nghiệp. Chỉ vài ngày trước cô ấy đã đăng tải một video quảng bá cho bộ phim truyền hình mới của mình. Dư luận thường tập trung vào những câu chuyện ai là người gây ra lỗi cho ai, nhưng hôn nhân là một trò chơi phức tạp của đời sống riêng tư, chứ không phải là một đấu trường phán xét đạo đức. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung hơn vào công việc với những bộ phim truyền hình như Câu chuyện Minh Lan và Huyền thoại Phi, cho thấy sự chuyển mình của cô từ một nữ diễn viên nổi tiếng thành một nghệ sĩ được kính trọng. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong tiếp tục sự nghiệp diễn xuất của mình theo nhịp độ riêng, liên tục cho ra mắt các tác phẩm. Một lời tạm biệt lịch sự cho hai con đường cuộc sống khác nhau này có lẽ khôn ngoan hơn là ép buộc một mối quan hệ tiếp tục giữa lý trí và cảm xúc. Mỗi người đều đang tìm kiếm câu trả lời cho riêng mình. Triết lý thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh và sự ấm áp về mặt cảm xúc của Phùng Thiệu Phong về cơ bản là sản phẩm tất yếu từ kinh nghiệm sống của mỗi người. Khi hai thái độ này hội tụ trong hôn nhân, sự hòa hợp trở nên quyết định hơn cả tình yêu. Hôn nhân không nhất thiết phải kết thúc bằng thất bại, đôi khi đó chỉ đơn giản là một lựa chọn hợp lý được đưa ra bởi hai cá nhân độc lập sau khi nhận ra nhu cầu của nhau.